Hello, xin chào bạn. Video này mình sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu túi đựng điện thoại rất là xinh xinh và nhìn thiết kế theo kiểu cầu vồng, và mình có gắn thêm cái charm ngôi sao rất là xinh xắn. Và để hoàn thiện cái mẫu túi này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình những nguyên liệu như sau nha. Rồi, nguyên liệu mình sử dụng để móc túi đựng điện thoại đó là một cuộn sợi graffiti, sợi dệt graffiti các bạn ha. Thì mình sử dụng cái dòng len loang để cho cái túi của mình lên nó đẹp, và cỡ sợi chúng ta đang móc là cỡ sợi 3.5mm, cho nên mình sẽ sử dụng kim 3.5 đến 4mm ha. Rồi còn cái phần ngôi sao trang trí thì mình sẽ sử dụng là len miêu cô tông 125g, cỡ sợi 2mm, cho nên các bạn sẽ chuẩn bị thêm cho mình một cái kim móc 2.5mm để chúng ta móc cái phần ngôi sao này nha. Rồi chuẩn bị thêm cho mình một cái sợi dây da này để chúng ta móc cái phần quai túi ha. Một cái nút gỗ đường kính khoảng 1,5 đến 2 cm, một cái dây để chúng ta treo móc khóa nè, và một ít kim chỉ màu trắng để chúng ta kết nút, cùng với kéo bấm, kim móc và kim khâu len. Đó thì những nguyên liệu mình vừa giới thiệu này, các bạn chuẩn bị hết đầy đủ cho liệu để chúng ta cùng học móc cái mẫu túi đeo xinh xinh này ha. Rồi nguyên liệu này nếu các bạn có muốn mua thì các bạn mở vào bài mô tả, mình có để link Shopee hoặc Lazada để các bạn chọn mua những nguyên liệu sợi graffiti. Chúng ta móc cái mẫu túi này cho nó rất là xinh ha. Rồi các bạn cùng vào phần bài học với mình nào. Rồi các bạn sử dụng cho mình kim 3.5 và len graffiti để chúng ta tạo một nút thắt này. Rồi móc lên cho mình 16 mũi móc xích, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Rồi 16 mũi móc xích. Ở chân đầu tiên này chúng ta móc một mũi đơn. Rồi chân thứ hai một mũi đơn. Rồi các bạn móc liên tục cho mình mỗi chân móc một mũi đơn nha, cho đến chân cuối cùng thì các bạn dừng lại. Đó, cứ móc liên tục cho đến chân cuối nha. Rồi đến chân cuối cùng này thì chúng ta sẽ móc vào cái chân cuối này 4 mũi đơn nha. 4 mũi đơn vào cái chân cuối này. 1 2 3 4. Rồi xong 4 mũi đơn, mình quay vào bên mép trái này, chúng ta móc đối xứng bên mép phải. Tức là mỗi chân móc các bạn sẽ móc một mũi đơn vào đây và giấu luôn cái sợi len thừa đi vào trong mũi móc luôn nha. Rồi cứ như vậy các bạn móc cho đến còn lại một chân cuối cùng thì các bạn dừng lại để mình sẽ hướng dẫn các bạn thêm mũi vào chân cuối nha. Rồi ở góc cuối cùng này mình sẽ móc đối xứng với góc bên này, tức là góc bên này 4 chân thì góc bên này cũng 4 chân, thì cái một mũi móc xích ở đây và một mũi đơn là chúng ta đã có 2 rồi, thì mình móc vào cái chân cuối này cho mình là 2 mũi đơn nữa là đủ nha. Đây, một đơn, 2 đơn. Rồi xong, các bạn móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn bên mép này. Đó, thì các bạn thấy hai cái góc vuông này nó phải bằng nhau và nó phải đối xứng nhau như vậy thì các bạn móc đúng ha. Thì chúng ta chia lên cái phần mũi hấp bắp cho vừa. Rồi bắt đầu lên tới phần quai túi. Đây đối là mình sẽ móc đối với size mà chúng ta đựng điện thoại nó nhỏ thì các bạn sẽ móc mình ướm làm sao cái phần đáy của cái túi đựng điện thoại này nó vừa nè. Đó, các bạn canh sao mà nó vừa thì các bạn sẽ lên phần thân túi. Còn đối với các bạn mà muốn móc size lớn thì các bạn cứ móc mũi móc xích, các bạn đo cái chiều ngang của cái phần
điện thoại hay là phần gì mà mình móc yêu cầu mình móc to ra như thế nào á, thì các bạn cứ canh cái mũi móc xích này vừa rồi chúng ta sẽ móc ra. Đó, to nhỏ thì tùy thích mình điều chỉnh nha. Rồi đây là mình móc cỡ cái size điện thoại iPhone 17, cho nên là mình sẽ canh 16 mũi móc xích ra như thế này. Rồi bắt đầu chúng ta lên phần thân túi nè, móc lên cho mình là 3 mũi móc xích đây. Rồi chân đầu tiên các bạn móc vào đây luôn ha, móc cho mình một mũi kép nhưng mà kéo cao lên bằng 3 mũi móc xích như thế này. Đó, luôn luôn lưu ý mũi kép phải kéo cao bằng 3 mũi móc xích. Rồi để nguyên không có móc qua ha. Rồi chúng ta móc tiếp mũi kép thứ hai cũng kéo cao lên để như vậy, không có kéo móc mũi móc xích qua. Mũi kép thứ ba kéo cao lên như thế này. Rồi chúng ta có 3 mũi kép dồn lại, chúng ta móc qua một lần như thế này, gọi là một mũi hạt bắp nè. Đây, xong rồi mình sẽ móc ở đây một mũi móc xích ha. Rồi tiếp tục chúng ta lại tương tự cho một cụm 3 mũi kép dồn một cho một mũi hạt bắp thứ hai. Đây. Đó, dồn lại như vậy ha. 3 mũi chúng ta dồn lại cùng một lúc như thế này, xong rồi các bạn sẽ móc qua hết một lần luôn, thì chúng ta có một cụm hạt bắp tiếp theo một cụm hạt bắp tiếp theo như thế này. Xong rồi các bạn phải móc một mũi móc xích qua. Đó, thì một trong móc chúng ta sẽ có một cụm là 2 hạt bắp, và chính giữa chúng ta có một mũi móc xích ở đây là xong một cụm bắp đầu tiên. Tiếp tục ngoắt sợi len và cách này, một trong móc, hai trong móc vào chân thứ ba đây, cũng tương tự như vậy, cũng kéo một cụm. Rồi đến cụm hạt bắp tiếp theo ở chân tiếp theo thì chúng ta cũng móc tương tự như vậy, rồi kéo hết qua, rồi móc ở đây một mũi đơn. Xong rồi các bạn sẽ cách một mũi móc xích ở đây ha. Rồi tiếp tục chúng ta thực hiện tiếp một cụm hạt bắp nữa. Chiều cao của hạt bắp các bạn cũng kéo cao lên bằng với 3 mũi móc xích nè. Đó, các bạn phải kéo cao lên như vậy ha. Rồi xong 3 mũi hạt bắp này rồi các bạn cũng móc qua hết một lần như thế này. Xong rồi các bạn phải móc thêm một mũi móc xích ở đây nữa, thì chúng ta được một cụm hạt bắp thứ hai. Đó, thì các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy cho tiếp tới cụm hạt bắp tiếp theo. Thì các bạn sẽ cách là một chân này, hai chân này, móc vào chân thứ ba ở đây cho mình. Tiếp tục một cụm bắp nữa cũng kéo cao lên như vậy các bạn ha. Tiếp tục này, 3 này. Đó, 3 lần lên như vậy thì các bạn sẽ kéo lên qua luôn nha. Đây, kéo lên qua xong thì các bạn sẽ móc một móc xích tại vị trí này. Rồi tiếp tục các bạn sẽ lặp tiếp một cụm hạt bắp tiếp theo tại trong móc đó luôn ha. Đây, rồi móc một mũi trượt qua, xong rồi móc một mũi móc xích. Đây mình đã khởi tạo được 3 cụm hạt bắp rồi, thì các bạn sẽ móc tương tự như vậy. Cứ một cụm hạt bắp này chúng ta cách 2 trong móc, rồi móc tiếp một cụm hạt bắp tiếp theo. Rồi các bạn cứ lặp lại tương tự như vậy cho đến hạt bắp cuối cùng này nha. Rồi liệu đang móc đến cụm hạt bắp cuối cùng thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 cụm hạt bắp các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ móc một chân, móc nó vào cái cụm ngay cái đỉnh của cụm hạt bắp đầu tiên này các bạn. Đây, các bạn phải xác định được cái đỉnh của cụm hạt bắp đầu tiên là cái đỉnh này, thì chúng ta sẽ móc một mũi nó vào ngay cái đỉnh đấy luôn ha. Đây, móc một mũi trượt qua hết, xong các bạn lộn cái phần len phải nó ra phía bên ngoài như thế này. Rồi lộn ra xong thì các bạn thấy nó đối xứng nè, 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 cụm hạt bắp. Đó, thì các bạn sẽ ướm thử chiếc điện thoại của mình. Rồi đó, vô nó vừa vặn là các bạn sẽ móc lên tiếp theo. Còn nếu mà các bạn mà thấy nó nhỏ thì các bạn điều chỉnh ha. Tại vị trí này hàng thứ hai này thì chúng ta đã móc như là đã tạo được cái gáy túi rồi, thì bây giờ chúng ta cứ móc thẳng lên cùng một công thức ở hàng hạt bắp này, thì chúng ta móc lên thôi. Rồi thì tiếp tục các bạn móc lên hàng tiếp theo như thế nào thì chúng ta sẽ móc tiếp nha. 1 xích, 2 xích, 3 xích,
móc 3 xích để lên hàng tiếp theo, ngoắt sợi len. Rồi ở hàng tiếp theo này chúng ta sẽ rất là dễ nè, đây cái chỗ mũi móc xích ở hạt bắp ở dưới này chúng ta sẽ móc vào cái chân này nha. Rồi chúng ta sẽ tạo tiếp một cụm hạt bắp tiếp theo ngay tại cái chân móc đó luôn. Đó, rồi 3 lần len chúng ta kéo sợi len qua nè. Xong rồi mình sẽ móc một mũi móc xích ở đây. Rồi tiếp tục chúng ta tạo tiếp một cụm hạt bắp nữa nè. Đó, 3 lần len như thế này. Rồi các bạn sẽ kéo len qua. Kéo len qua xong các bạn móc tiếp một mũi móc xích ở đây. Đó, thì hạt bắp nào ở dưới thì chúng ta sẽ móc tiếp theo hạt bắp ở trên. Rồi tiếp tục. Ở đây mình đã cắt qua 2 chân móc rồi thì mình móc lại cái vị trí này, cái vị trí của cụm hạt bắp ở dưới đó các bạn. Đó, cứ như vậy là các bạn móc tiếp theo lên thôi. Tại vì nó có sẵn cái chân hạt bắp rồi. Bây giờ chúng ta chỉ có việc là móc lên thôi đó các bạn. Đó, chân hạt bắp ở vị trí nào thì các bạn sẽ móc ở vị trí đó. Rồi mình đã móc xong 2 hạt bắp rồi nè. Đây, rồi các bạn cứ móc tiếp tục. Đó, ngay cứ chân hạt bắp ở phía dưới thì các bạn sẽ móc tiếp một cặp hạt bắp lên ở phía trên. Rồi chúng ta móc một mũi móc xích và cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến chân cuối cùng cho mình luôn nha. Đó, rồi trượt lên qua là mình đã xong được 3 hạt bắp rồi các bạn. Cứ vậy các bạn móc thẳng lên, hạt bắp chỗ nào các bạn cứ thẳng lên như là được nha. Rồi mình đã móc xong đến hạt bắp thứ 11 đó, thì chúng ta cứ móc đều hạt bắp nó đi thẳng lên như vậy thì nó sẽ ra cái hoa văn rất là đẹp. Rồi đến chân cuối này thì các bạn cũng giống như chân ở dưới, các bạn sẽ canh ngay cái đỉnh đầu của cái mũi hạt bắp này nè. Đây, ngay đỉnh của mũi hạt bắp để chúng ta móc một cái mũi trượt nó vào đó các bạn nha. Đó, thì các bạn sẽ hình dung này. Đây, đó. Thì các bạn sẽ đâm kim sao cho nó đúng cái vị trí là được. Rồi thì chúng ta sẽ trượt mũi thì cái hạt bắp hai cái nó khít nhau. Đó, rồi bắt đầu chúng ta sẽ lên tiếp 3 mũi móc xích để lên hàng tiếp theo. Đó, thì các bạn cũng móc ngay cái tại vị trí mà chúng ta chia cái mũi hạt bắp đó ra đó các bạn. Đó. Rồi cứ như vậy các bạn móc tiếp theo cho Liễu nha. Rồi thì mình đã hướng dẫn xong 2 hàng móc thì các bạn sẽ móc tiếp là 11 hàng móc nữa. Mỗi hàng móc cũng tương tự công thức của giống như 2 hàng hạt bắp vừa rồi, thì các bạn móc tăng size lên đến khi nào mà vừa với kích cỡ mà các bạn cần thì chúng ta sẽ dừng lại. Thì đối với những cái size mà chúng ta móc điện thoại này thì các bạn sẽ móc tổng là 13 hàng hạt bắp là đủ các bạn nha. Rồi mình đã móc xong phần thân túi thì tổng sẽ có là 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 hàng. Thì đó, tùy các bạn có cái điện thoại kích thước to hay nhỏ thì chúng ta sẽ canh. Ví dụ như mình đang xài một cái điện thoại size nó lớn nè, thì mình sẽ canh cái điện thoại của mình vào vừa. Đây, vào vừa y thinh như thế này thì chúng ta bắt đầu mới móc cái phần quai vào miệng túi nha. Đó, thì các bạn canh chiều dài như thế nào cho đủ rồi chúng ta ước lượng. Rồi thì bắt đầu khi vừa chiếc điện thoại rồi thì chúng ta sẽ canh để móc lên phần quai nè. Rồi thì các bạn để ý đây là cái đường môi nối, thì khi các bạn móc phần quai á, thì chúng ta sẽ cho cái hạt nút nó nằm ở cái vị trí của đường môi nối ở phía sau này. Rồi thì tại vị trí này bắt đầu chúng ta sẽ móc lên phần miệng túi và phần quai nha. Móc cho mình một mũi móc xích. Rồi mỗi trong móc các bạn sẽ móc một mũi đơn vào đây, không có quá chặt tay ha, cứ móc lỏng tay vừa vừa thôi các bạn. Đây, mỗi trong móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn. Đó, vừa tay như vậy thôi, không có quá chặt nha các bạn. Móc đến khoảng giữa túi thì chúng ta sẽ canh để mình làm cái phần quai túi để mình kết nút. Đây, thì các bạn cứ canh ngay ở giữa rồi chúng mình dừng lại nha. Đó, cứ mỗi trong móc chúng ta sẽ móc một mũi đơn, không quá chặt tay thì làm cho cái đường viền túi nó bị thắt lại, cho nên chúng ta móc mũi đơn như bình thường thôi ạ. Đó, cứ mỗi trong móc chúng ta móc một mũi đơn, tức là một cụm hạt bắp các bạn sẽ móc tổng ở đó là 3 mũi đơn.
Rồi chúng ta canh coi nó ở giữa cái phần túi chưa, rồi mình sẽ thiết kế ra phần quai. Đây thì mình móc nó hơi lố 2 chân móc rồi nè, đó, canh ở giữa miền túi thì chúng ta sẽ thiết kế ra cái phần quai để mình kết nút nha. Rồi tại vị trí này, rồi đây phải giữa nha các bạn. Đó, các bạn phải canh áng chừng này. Đó, rồi thì đây mình đi thêm một chân móc nữa ra đây đi cho nó tương đối nè. Rồi giữa rồi các bạn sẽ móc lên 8 mũi móc xích nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Rồi mình cong lại thử xem thì cái phần gài nút của túi của mình nó vừa chưa. Đây các bạn ướm cái nút vào thì các bạn thấy cái nút nó vừa với 8 mũi móc xích thì chúng ta sẽ chốt lên. Đây, tùy vào cái nút của các bạn to nhỏ để mình canh cái sợi móc xích này cho nó vừa ha. Rồi như mình là 8 nút là các bạn sẽ canh như vậy. Còn nếu các bạn mà muốn cho nó lơi cái hạt nút ra thì các bạn sẽ lên một móc xích. Đó thì các bạn canh nha, 8 hoặc 9 mũi móc xích như vậy. Rồi móc tại vị trí này cho mình một mũi trượt này. Đó. Rồi là chúng ta có được cái phần gài nút rồi. Rồi các chân móc còn lại thì các bạn sẽ móc tương tự là mỗi chân móc một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn móc cho nó hết phần quai cho mình là được nha. Hết phần miền túi nha các bạn. Đó. Rồi móc đều qua phía bên chân cuối cùng này cho mình nha. Mình đã móc đến chân cuối cùng. Đây. Rồi tại vị trí này thì chúng ta sẽ móc một mũi trượt và ngay đỉnh đầu của mũi đơn bên đây. Đây, kéo lên qua. Rồi xong rồi các bạn sẽ cắt lên tại vị trí này cho mình nha. Rồi cắt lên rồi thì các bạn sẽ trượt cái, xong rồi các bạn sẽ đẩy cái sợi len này đi xuống tại cái chân móc mình vừa cắt á, thì chúng ta kéo sợi len xuống và mình giấu len nó vào ở bên trong cái túi này nha. Các chân móc thì các bạn sẽ giấu nó vào ở trong mỗi chân móc đó là được. Dùng kim khâu len hoặc kim móc để chúng ta giấu nó sâu vào nữa là được các bạn ha. Đó, các bạn cứ đẩy xuống phía dưới cho mình thêm vài chân móc nữa là được nè. Rồi tại vị trí này thì chúng ta cắt lên tại đây nhé. Rồi thì ở cái phần túi này thì các bạn sẽ dùng cái kim may để chúng ta kết cái hạt nút nó vào tại vị trí này là xong này các bạn. Rồi thì cho kim móc nó các bạn cho kim khâu. Rồi các bạn định hình cái phần vị trí kim khâu và hạt nút, rồi chúng ta kết nút nó vào ngay tại cái vị trí ở hàng chúng ta đối xứng qua nha. Đây. Rồi mình đối xứng qua là chúng ta sẽ kết nút nó vào đây. Đó. Rồi các bạn kết cố định nó vào vị trí này cho mình nha. Rồi sau khi kết nút xong thì chúng ta gài thử vào là thấy ok, vừa là chúng ta đã hoàn thiện xong cái phần nút gài nha các bạn nha. Đó, nó sẽ nằm ở vị trí cố định như vậy. Giờ mình học móc ngôi sao trang trí ha. Rồi các bạn sẽ sử dụng kim là 2.5mm và dùng cỡ sợi là miêu cô tông, tạo cho mình một vòng tròn ma thuật. Rồi móc lên 2 mũi móc xích, 1 xích, 2 xích. Rồi chúng ta móc vào trong cái vòng tròn ma thuật này 3 mũi nửa kép, 1 mũi nửa kép này, 2 mũi nửa kép, 3 mũi nửa kép. Rồi xong rồi các bạn sẽ móc lên 1 xích, 2 xích, 3 xích, 4 xích. Xong 4 xích chúng ta lại ngoắt sợi len, móc vào ngay cái vòng tròn ma thuật này cho mình 3 mũi nửa kép nữa, 1 nửa kép, 2 nửa kép,
3 nửa kép. Xong rồi các bạn lại móc 4 mũi móc xích, 1 2 3 4. Rồi đâm kim vào trong vòng tròn ma thuật này, móc một cụm 3 mũi nửa kép, tiếp tục 1 nửa kép, 2 3. Xong 3 mũi nửa kép, chúng ta lại móc 4 mũi móc xích này, 1 2 3 4. Rồi các bạn cứ lặp lại tiếp tục như vậy. Ở đây chúng ta có 3 cạnh rồi thì các bạn lặp lại thêm 2 cạnh nữa, tổng là mình sẽ có 5 cạnh để nó ra hình ngôi sao nha. Rồi các bạn móc tiếp theo như vậy cho mình. Rồi mình đã móc đến cạnh thứ 5 nè, thì từ cạnh thứ 5 để tiếp nối với cạnh đầu tiên thì chúng ta phải móc vào đây 1 xích, 2 3 4. Xong 4 xích mình sẽ móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi kép này, trượt kéo lên qua. Đó là mình đã chia đủ 5 cạnh nè, 1 2 3 4 5. Đó, các bạn phải chia đều ra như vậy thì lúc đó mình mới ra được cái hình ngôi sao nha. Rồi tại vị trí này các bạn móc lên một mũi móc xích ở đây. Rồi ngay cái chân mà chúng ta móc cái mũi trượt đó thì các bạn sẽ móc vào đây một mũi đơn. Rồi chân kế tiếp này chúng ta bỏ và móc chân tiếp theo đây. Chân này là bỏ không móc nè, là cách một chân qua chân tiếp theo này, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn. Xong rồi ngay tại cái góc mà 4 xích này các bạn sẽ móc vào đây 2 mũi móc xích, 1 xích, 2 xích, 2 mũi đơn, sorry các bạn, móc vào đây 2 mũi đơn. Xong rồi chúng ta sẽ lên 1 xích, 2 xích, xong rồi móc vào đây 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Rồi là chúng ta đã xong được một cạnh đầu tiên. Rồi tiếp tục qua cạnh thứ hai thì cái chân đây, cái chân góc đầu tiên ở đây các bạn sẽ móc vào đây là một mũi đơn này. Rồi chân tiếp theo này chúng ta không móc ha, ta móc tiếp vào chân đây một mũi đơn. Rồi ngay tới cái cạnh này chúng ta sẽ móc vào đây một đơn, 2 đơn, xong rồi móc 1 xích, 2 xích, móc lại cái cạnh này thêm 2 mũi đơn nữa, 1 đơn, 2 đơn. Rồi tương tự như vậy chúng ta móc qua cái chân này một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo này mình không móc, mình bỏ nha, móc chân tiếp theo này một mũi đơn. Rồi chúng ta sẽ lặp lại tương tự lần lượt như vậy cho đến cánh thứ 5 cùng chung công thức như vậy ha. Rồi mình đã móc đến cạnh cuối cùng là cạnh thứ 5. Xong rồi chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào ngay đỉnh đầu của mũi đơn đầu tiên đây, trượt lên qua là xong được 5 cánh của ngôi sao. Và rút cái sợi len ngắn cho thiệt là chặt ở cái vòng tròn ma thuật này lại các bạn nha. Đó, để cho cái lỗ vòng tròn ma thuật này nó khép kín lại. Rồi ở cái miếng này, ở cái miếng ngôi sao đầu tiên này các bạn sẽ cắt cho mình chiều dài là 40 cm nha. Đây, cắt dài là 40 cm này để chúng ta khâu ráp. Đây là miếng đầu tiên. Và miếng thứ hai thì các bạn sẽ cắt ngắn cho mình tại đây và kéo cái sợi len giấu nó xuống phía dưới này luôn. Đó là một miếng cắt dài và một miếng cắt ngắn như thế này, để hai miếng chúng ta bắt đầu khâu ráp lại với nhau là nó thành một hình ngôi sao. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ khâu ráp nha. Rồi ngay cái tại mà cái chân mà chúng ta vừa cắt lên đó thì các bạn đẩy cái sợi len nó xuống phía dưới tại chân móc đó. Cũng tương tự như cái miếng bên kia, chúng ta cũng cắt lên và đẩy cái sợi len nó xuống phía dưới đó, xuống dưới tại chân móc này luôn ha. Rồi cái miếng bên này cũng vậy, chúng ta sẽ đẩy sợi len nó xuống đây thì nó sẽ được cái vị trí như thế này. Rồi hai miếng mình sẽ áp nó lại với nhau, phải cùng một vị trí với nhau thì mình khâu ráp nó mới khớp các bạn nhé. Đó, các bạn ướm cho nó khớp với nhau toàn bộ rồi chúng mình mới khâu. Và khi khâu thì các bạn lưu ý này, chúng ta sẽ lấy cái mép len ở phía bên cạnh trong của mỗi mép, tức là chúng ta sẽ lấy này nửa mép ở cạnh trong
của bên này và nửa mép của cạnh trong ở phía bên này. Đó, tất cả chúng ta đều lấy nửa mép. Rồi. Rồi, các bạn lưu ý này ha, nửa mép nè. Nửa mép nè. Đó. Đó. Còn chừa cái nửa mép ngoài lại chúng ta không có lấy len nha. Rồi, mình sẽ khâu nhẹ nhàng từng trong móc như vậy thôi. Rồi tiếp tục nửa mép len bên này, lấy với nửa mép len bên này. Rồi mình khâu tiếp như vậy cho đến hết cái ngôi sao này cho mình luôn nha. Rồi đây, đó, đó, các bạn cứ khâu tiếp theo, và trong móc nào các bạn phải khâu đúng trong móc đó, không có được bỏ sót thì nó sẽ bị khuyết cái ngôi sao của mình nha các bạn. Rồi cứ khâu đều như vậy cho đến chân cuối cùng này nha. Rồi mình khâu đã đến chân cuối thì nó sẽ ra hình ngôi sao như thế này, thì chúng ta sẽ thực hiện cái bước giấu lên, thì các bạn sẽ giấu nó đi vào trong cái trong móc này là được nha. Miễn làm sao nó đừng có bị khuyết cái ngôi sao của mình là được đó. Các bạn cứ giấu vòng qua vòng lại 2 vòng và đâm xuyên nó vào trong những cái sợi len mình móc ra là được này. Rồi đây là chúng ta cắt len mình được một cái hình ngôi sao rất là dễ thương. Rồi các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái móc khóa mini để chúng ta gắn cái hình ngôi sao này vào. Đây nó có một cái móc nhỏ để mình gắn cố định nó vào trong chiếc túi, cũng xinh lắm đó các bạn. Đây gắn cố định như thế này. Rồi một cái bộ quai, đây một cái bộ quai thì chúng ta sẽ chốt cái phần quai nó vào trong cái phần móc khóa, rồi chúng ta gắn cái phần túi đây ha. Đây chúng ta sẽ gắn vào hai bên hông túi đây, nhìn rất là xinh này, kèm theo cái móc khóa này vào nữa. Còn nếu các bạn mà không có loại móc giống mình mà có loại móc càng cua như thế này thì chúng ta sẽ dùng sợi len để mình khâu vào trong cái góc này. Đó, mình khâu xuyên qua cái móc càng cua này. Có nhiều cái để mình thiết kế cho cái móc này lắm. Đó thì các bạn thiết kế cái móc sao cho nó phù hợp. Đó, thì chúng ta sẽ thiết kế cho nó có cái độ nó treo lòng thòng là được. Đó các bạn khâu cho nó cố định tầm 2-3 chân móc như thế này, rồi chúng ta sẽ chốt lên và móc nó vào trong cái sợi dây càng cua của mình là được nha. Đó, mình chỉ cho các bạn 2-3 cách để chúng ta sử dụng cái móc khóa này cho nó sinh động theo kiểu của mình thích ha. Rồi thì các bạn chốt lên, cắt lên là mình gắn vô cái quai càng cua nó là xong nha các bạn. Rồi là mình gắn cái phần móc xong rồi nè, thì nó nằm ở điểm trung tâm, và cái phần quai này mình sẽ gắn cái nút nó ở phía sau và cái phần móc khóa nó ở phía trước. Rồi các bạn chỉ cần gắn nó vào đây. Thế là chúng ta đã có một chiếc túi xinh xắn hình ngôi sao khá là dễ thương, và sợi dây da đen đen nhỏ xíu này. Các bạn có thể phối theo kiểu dây da hoặc là dây len thì cũng được, thì tùy thích mình trang trí ha. Rồi thì Liễu đã hướng dẫn cho các bạn hoàn thiện xong chiếc túi đựng điện thoại hình ngôi sao rất là dễ thương. Các bạn thấy video này hay cho Liễu xin một like với nha, và để lại phần bình luận bên dưới nếu có đoạn nào các bạn thắc mắc, các bạn chưa hiểu rõ, Liễu sẽ trả lời bình luận để các bạn hoàn thiện xong cái mẫu túi đựng điện thoại xinh xinh này nha. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.